gì vậy? Hồ bơi không ấy mà tắm vậy nè, chịu nổi không? Ok. Khỏi cần, khỏi cần hồ bơi nữa đây. Hồ bơi thì không bơi, bơi với mưa. Không. Ôi. Lần thứ hai. Giỡn gì. Aki. Thổi luôn. Thổi bọt luôn à. Nước xả hồ bơi là thành nước nè. Hai kia bơi luôn. Nó lấy cái mũi nó thụt xuống dưới nó thổi bóng luôn. Nó kiếm cái gì. Các bạn quậy một bữa. Thôi cho. Nó không sợ vậy, hồ bơi thì nó sợ. Chỗ này làm hồ bơi thì ok. Nó đang chơi mà không có chơi. Á trời ơi. Hồi nãy kêu bơi không bơi. Giờ tỉnh tỉnh tỉnh. Nè, có mặt nè. Nè, coi nè. Sình không luôn, ngập đầu xuống thở phù luôn. Tắm lần thứ hai rồi đó. Thích tự nhiên hơn nhân tạo thôi. Hết sợ nước rồi. Hết sợ nước rồi. Milu cũng vậy đó, Milu cũng bơi ngoài sông mà vô đây nó sợ. Thích tự nhiên. Cho mũi á. Học cái mũi xuống luôn.